Chào mừng các bạn đã quay trở lại với OneCast News và đây là số phát sóng thứ 13. Nào, cùng bắt đầu với những tin tức của số phát sóng hôm nay nhé. Vào ngày 5 tháng 11 vừa qua, OneCast Việt Nam phối hợp cùng hãng OpenSpace về sự kiện chào mừng OpenSpace chính thức được ra mắt tại ASEAN và Việt Nam là quốc gia đầu tiên đảm nhận cho lĩnh vực này. Tham gia buổi hội thảo cùng chuyên gia từ OneCast và OpenSpace, chúng tôi rất vui khi được đón nhận sự quan tâm nhiệt tình từ quý khách hàng, nhất là các chủ đầu tư và nhà thầu. OpenSpace là công cụ đơn giản, nhanh nhất và tiên tiến nhất khi sử dụng công nghệ AI và chụp ảnh thực tế để giám sát công trường từ bất cứ nơi đâu. Chỉ cần bật máy ảnh, bấm bắt đầu và đi. Chưa bao giờ việc áp dụng công nghệ là nhanh và dễ như thế đúng không nào? Nhằm giúp người dùng có cơ hội trải nghiệm giải pháp tuyệt vời này, khi kết thúc sự kiện, OneCast và OpenSpace sẽ chọn ra những dự án tiêu biểu nhất của người dùng tham gia hội thảo để trao giải thưởng đặc biệt bao gồm một tài khoản 1 tháng với full tính năng, hỗ trợ camera 360 hoàn toàn miễn phí, chuyên gia đối tác OpenSpace hỗ trợ 24/7 trực tiếp ngoài công trường. Hãy liên hệ với OneCast Việt Nam để được tư vấn và hỗ trợ giải pháp tuyệt vời này nhé. OneCast Việt Nam trân trọng kính mời quý khách hàng đăng ký tham dự buổi webinar về Project Management Toolkits in Autodesk Build được tổ chức vào ngày 13 tháng 11 năm 2021 nhé. Autodesk Build được biết đến là một giải pháp trong nền tảng Autodesk Construction Cloud, cung cấp các công cụ hỗ trợ kết nối giữa các nhóm để thực hiện các việc tại công trường, truy xuất các thông tin và quản lý dự án. Đến với buổi webinar lần này, OneCast Việt Nam sẽ cập nhật đến các bạn một tính năng mới trong Autodesk Build, đó là tính năng Schedule. Đồng thời, chúng tôi sẽ trao đổi đến các bạn các nguyên nhân gây ra việc trễ tiến độ của dự án và đưa ra các phương án phù hợp giúp người quản lý lường trước được những rủi ro liên quan đến việc trễ tiến độ này. Link đăng ký tham dự, OneCast xin đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Tiếp tới thành công của chuỗi webinar về mảng D&M cũng như giúp khách hàng có thể tận dụng tốt khả năng kiểm soát chất lượng sản phẩm trong phần mềm PowerMill. Hôm nay, ngày 6 tháng 11, 2021, OneCast Việt Nam tổ chức buổi webinar với chủ đề Kiểm soát gia công với PowerMill vào lúc 8 giờ tối nay. Đến với webinar lần này, người dùng PowerMill sẽ được chia sẻ thêm về các khả năng tăng cường kiểm soát cũng như dễ hiểu hơn về cách kiểm soát trong PowerMill để có một sản phẩm hoàn hảo nhất. Bên cạnh đó, người dùng có thể đặt ra thêm những câu hỏi liên quan về việc sử dụng phần mềm PowerMill cũng như có thể nhận được những giải đáp từ chuyên gia của OneCast. Link đăng ký tham dự buổi webinar sẽ được đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Vào ngày 22 tháng 9 vừa qua, Autodesk đã cho ra mắt Revit phiên bản 2022.1. Với phiên bản mới này, Autodesk đã cập nhật thêm một số tính năng hữu ích hơn, giúp cải thiện chất lượng làm việc của người dùng, giúp quy trình công việc BIM của người dùng trở nên dễ dàng hơn. OneCast xin liệt kê lên các bạn một số tính năng nổi bật chính như sau. Đầu tiên là tính năng Duplicate Sheet. Duplicate Sheet hay còn gọi là copy bản vẽ hiện có thành một bản vẽ mới với những lựa chọn sau. Duplicate Empty Sheet, copy bản vẽ mới với cùng title block. Duplicate with Sheet Detailing, copy bản vẽ với tất cả chi tiết có trong bản vẽ đó như Legend, Schedule, Keyless. Duplicate Sheet with Fill, copy bản vẽ cùng tất cả fill có trong bản vẽ đó như mặt bằng, mặt cách, mặt đứng, với hai loại Independent và Dependent đều được. Tính năng thứ hai là tính năng Dynamo Update, giúp cập nhật 12 Dynamo Node mới cho Revit và thay đổi giao diện giúp người dùng có thể cải thiện kiểm soát Dynamo Chip của mình.
Bên cạnh đó, với phiên bản mới này, người dùng có thể link đối tượng trong Reno 7 và Ketchup 2022. Ta có thể thấy được những cải thiện mới giúp tăng tốc độ triển khai và quản lý mô hình. Revit phiên bản 2022.1 đã sẵn sàng cho người dùng. Hãy nâng cấp phiên bản và cùng trải nghiệm những tính năng tuyệt vời này nhé! Trong Inventor có rất nhiều lệnh hay và phổ biến, cũng như có nhiều lệnh mà ít người dùng để ý tới hoặc không rõ hết công dụng như iFeature, Punch, Copy Object. Hôm nay QuanCat Việt Nam sẽ giới thiệu đến mọi người tính năng của lệnh iFeature. Để sử dụng lệnh này, người dùng cần thiết lập thư viện thông qua các feature trên thành modal browser trong phần mềm. Việc tạo các lỗ khoan, đục khoét các vị trí để gắn hardware luôn là điều cần thiết trong mọi sản phẩm. Vì thế, với lệnh iFeature này, việc của người thiết kế là cần xây dựng lại bộ đồ nghề tiêu chuẩn của thợ gia công, lắp đặt, sau đó áp dụng các thư viện để xây dựng vào đúng sản phẩm mà họ thiết kế. Điều này giúp người thiết kế tạo được các vị trí đục khoét nhanh chóng và phù hợp với công cụ ở dưới xưởng. Ngoài ra, người dùng có thể chuyển đổi sang các trạng thái khác nhau và thay đổi thông số của các iFeature một cách dễ dàng. Với kinh nghiệm triển khai đào tạo Inventor, QuanCat Việt Nam đánh giá lệnh iFeature thật sự rất hữu ích với việc gắn mộc, tạo lỗ khoan, đục lỗ gắn bản lề, chốt liên kết trong ngành thiết kế nội thất và cơ khí. AMD Radeon Pro Render là công cụ render mạnh mẽ cho phép các nhà thiết kế có thể tạo ra những hình ảnh chân thực cho sản phẩm của mình. Pro Render sẽ giúp các bạn khai thác sức mạnh của GPU và CPU với hiệu suất tốt nhất nhằm mang lại kết quả nhanh chóng và ấn tượng. Pro Render hiện cũng đang được hỗ trợ cho rất nhiều phần mềm khác nhau như 3ds Max, Maya, Blender và các phần mềm khác. Và vừa qua, Pro Render đã giới thiệu plugin tích hợp cho phần mềm Inventor Professional, giúp người dùng Inventor có thể khai thác được khả năng render mạnh mẽ của công cụ này. Hiện tại, Pro Render sẽ hỗ trợ cho hai phiên bản mới nhất của Inventor Professional là 2022 và 2021. Sau khi cài đặt, plugin này sẽ hỗ trợ chuyển mô hình cũng như các thiết lập về vật liệu từ Inventor sang môi trường Pro Render. Bạn có thể tùy chỉnh các yếu tố từ vật liệu, ánh sáng và môi trường từ thư viện của công cụ này để có thể tạo ra những hình ảnh chân thực cho sản phẩm của bạn. Hiện tại, các bạn có thể tải Radeon Pro Render miễn phí từ Autodesk App Store để cài đặt và sử dụng với Inventor. QuanCat sẽ đính kèm link bên dưới phần mô tả nhé! Khi một doanh nghiệp sản xuất đã quen với việc xoay quanh các nguyên mẫu và các cụm lắp ráp hẹn với nhau, thì việc chuyển sang sản xuất thiết bị bảo hộ cá nhân không phải là điều quá khó khăn. Và đó là những gì 3Dimensional Service Group có trụ sở tại Rochester Hills, Michigan đã làm khi Kia Motor yêu cầu công ty sản xuất băng đôn che mặt cho nhân viên y tế ở tuyến đầu của đại dịch Covid-19. 3Dimensional Service Group là công ty phục vụ các ngành công nghiệp ô tô, thiết bị và hàng không vũ trụ, chuyên tạo mẫu và sản xuất các bộ phận như khung gầm hoàn chỉnh, cụm khung ghế, sử dụng dập kim loại, đúc khuôn và gia công chính xác. Sau đại dịch Covid nổi lên, Kia Motor muốn sản xuất tấm che mặt. Sau khi tìm nhà cung cấp, Kia Motor đã được Hiệp hội các nhà cung cấp thiết bị gốc, còn gọi là OESA, giới thiệu đến 3Dimensional. Cũng trong giai đoạn này, khách hàng ô tô của 3Dimensional đã ngừng sản xuất phần lớn. Vì vậy, doanh nghiệp có không gian và thời gian để nhanh chóng tạo mẫu và sản xuất. Trong 4 tuần đầu tiên, 3Dimensional đã sản xuất hơn 135.000 tấm che mặt, với kế hoạch hiện đang được thực hiện thêm 465.000 và khả năng tăng gấp đôi số lượng đó nếu cần. Công ty đã nhận được dữ liệu CAD cho thiết kế bộ phận vào đêm thứ Hai, có thể bắt đầu sản xuất và vận hành trong một ngày. Đồng thời, công ty cho biết thêm, việc sử dụng Power Mill và một vô đã giúp đẩy nhanh quá trình, giúp giảm thời gian lên đến 40%. Trong quá trình vận hành và sản xuất,
Công ty cũng luôn đảm bảo các nguyên tắc an toàn cho người lao động. Công ty luôn kiểm tra nhiệt độ của mọi người khi bước vào tòa nhà. Tất cả người lao động đều đeo khẩu trang và găng tay. Nhà máy cũng luôn khử khuẩn và vệ sinh liên tục. Hiện tại chúng ta đã bước vào giai đoạn bình thường mới. Tuy nhiên nhìn chung tình hình vẫn còn khá phức tạp đúng không mọi người? Hy vọng chúng ta vẫn sẽ tuân thủ nguyên tắc 5K để bảo vệ tốt nhất sức khỏe của mình, gia đình và người thân nhé. Vừa rồi là tất cả những tin tức có trong số phát sóng lần này. Hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo.